Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày thứ 30 của dịch bệnh. Không còn dấu vết của những người sống sót khác trong thành phố. Trên lầu đột nhiên gửi một lời nhắn. Xin chào, tôi đã theo dõi các cô rất lâu rồi. Ngày mùng 3 tháng 1 năm 2030, Chủ nhật. Tôi gọi Lâm Nguyệt mơ màng mở mắt ra. Thói quen chạm vào điện thoại. Màn hình sáng lên hiển thị thời gian. Một ngày nghỉ nữa. Tôi vốn muốn nằm trên giường như thường lệ. Bánh bao trong tay đang ngủ ngáy rất ngon. Chán thật. Tôi lướt xem video ngắn. Lúc này WeChat hiện lên tin nhắn của Tô Nghị. Tô Nghị và tôi đã yêu nhau được 5 năm, làm việc ở viện nghiên cứu thành phố. Chuyên nghiên cứu virus. Tối nay anh không về được. Hôm qua, một con sóc đột biến được phát hiện ở thành phố. Nó đã được đem đi làm mẫu nghiên cứu. Các chỉ số hiện tại cho thấy có thể là virus mới. Tôi nhanh chóng ngồi dậy. Đoàn Tử bị tôi làm cho giật mình, lập tức nhảy ra khỏi giường, nhìn tôi với đôi mắt tròn. Virus mới đột biến. Gần đây tôi đọc rất nhiều tiểu thuyết về ngày tận thế. Nó làm tôi suy nghĩ rất nhiều. Một khi tận thế đến, nên chuẩn bị những gì để sống an toàn. Tôi xuống khỏi giường. Sau khi rửa mặt, quyết định đến trung tâm mua sắm để mua vật tư sinh tồn ngày tận thế. Mặc dù Tô Nhất Mai nói ngày tận thế sắp đến, nhưng tôi cảm thấy sẵn sàng. Sau tất cả, virus 10 năm trước đã làm mọi người chỉ có thể bị mắc kẹt ở nhà. 10:39 sáng, tôi lái xe đến trung tâm mua sắm lớn nhất thành phố, lấy đồ ăn nhẹ mà tôi và Tô Nghị thích ăn. Thức ăn nhẹ và đồ ăn đóng hộp của Đoàn Tử. Kệ hàng được quét sạch hoàn toàn, nhìn đầy 2 xe đồ ăn vặt. Tôi rất hài lòng, đang chuẩn bị lái xe về nhà. Đợi chút, hình như quên mất chuyện gì quan trọng. Tôi đóng cửa xe và quay lại trung tâm mua sắm. Đẩy thêm 2 giỏ hàng nữa và bắt đầu quét. Cơm tự sôi, mì ăn liền các loại mì, thịt khô đóng hộp, bánh quy nén, dầu gạo, muối, nước thức ăn cho mèo, khăn giấy, khăn vệ sinh, nước khử trùng. Cuối cùng phát hiện 2 giỏ hàng căn bản là không đủ. Tôi dứt khoát gọi nhân viên tới, giao hàng tận nhà cho tôi. Đôi mắt của nhân viên cười gần như không nhìn thấy nữa, nhưng trên mặt có vẻ nghi ngờ. Hỏi tôi mua nhiều như vậy để làm gì? Tôi nhập hàng vì muốn mở cửa hàng nhỏ. Tôi có thể cảm nhận được, nụ cười trên mặt nhân viên dần cứng lại, nhưng miệng vẫn tầng bốc. Cô thật sự có đầu óc kinh doanh. Họ nghĩ tôi bị điên, nhưng sao cũng được. Nhân viên giao đồ, chuyển hàng đến 2 phòng ngủ trong nhà. Khi sắp xếp xong đã hơn 5 giờ chiều rồi. Cũng may khi mua nhà, tôi nhất quyết muốn mua cái lớn. Tôi nghĩ lại không cãi lại được tôi. Cuối cùng thống nhất mua căn nhà hiện tại. Nằm trên tầng 23, có 4 phòng ngủ, 2 phòng khách, 2 phòng tắm. Tôi đứng trong phòng khách nhìn xung quanh, nghĩ xem còn thiếu những món đồ cần thiết nào nữa. Đoàn Tử đúng lúc nhảy lên máy uống nước, nhìn tôi một cái. Lúc này thùng nước trong máy lọc nước còn lại 1/3. Đoàn Tử, con đúng là con ngoan của mẹ. Thế là tôi gọi điện thoại cho người giao nước, bảo anh ta mang cho tôi tất cả nước trong cửa hàng. Vốn dĩ người giao nước định tan ca ở tiệm vào buổi tối. Sau khi trả lời điện thoại, anh ta nói 120 thùng nước để đầy phòng thứ 3 của nhà tôi. Hơn 8 giờ tối, Tô Nghị lại gửi tin nhắn cho tôi. Em lại mua giày túi xách à? Sao tiền trong 2 thẻ của anh đều trừ nhiều như vậy? Tôi đảo mắt. Tôi là người không tiết kiệm như vậy sao? Không. Anh ấy gửi thêm một cái nữa, gần đây tạm thời đừng ra ngoài nữa. Cảm thấy không bình yên lắm. Phòng chứa bí mật cũng xuất hiện động vật bị nhiễm bệnh là gà vịt. Bộ não của tôi hoạt động rất nhanh. Gà vịt ở phòng chứa, không phải ai cũng ăn được. Có thể lây cho người sao? Tạm thời không thể chắc chắn, nhưng cũng rất có thể. Điều gì sẽ xảy ra nếu lây nhiễm? Sau khi tin nhắn này được gửi khoảng 10 phút sau mới trả lời. Nếu nhẹ, nó có thể chỉ như bệnh cúm, còn nếu nghiêm trọng thì là thây ma. Thây ma? Tôi căng cứng cả người. Thây ma? Vậy không phải thật sự là tận thế sao? Mặc dù tạm thời vẫn chưa chắc chắn, nhưng trong trường vạn nhất, tôi lập tức đặt lịch hẹn với thợ lắp đặt trên mạng. Ngày mai đến trang bị cho nhà tôi lưới chống trộm đa lớp. Thay kính trong nhà, tất cả đều đổi thành kính chống đạn cường lực bất khả xâm phạm. Ngoài ra lắp thêm một cửa chống cháy và chống trộm. Trên phần mềm giao hàng, đã đặt hàng rất nhiều thuốc cảm và thuốc hạ sốt. Trên phần mềm mua sắm, nhân tiện cũng đặt hàng rất nhiều đồ gia dụng, đề phòng một ngày nào đó cái này bị hỏng. Ngoài ra, đã đặt hàng nhiều công cụ sinh tồn loại dây thừng đôi. Thế là WeChat của Tô Nghị lại gửi đến. Lại mua gì nữa? Tôi không nói nên lời. Tối qua Tô Nghị của nhiên không về, cũng không trả lời WeChat của tôi. Khi tôi mở điện thoại ra, chỉ còn 18% pin. Tối qua xem video sinh tồn ngoài trời ngủ gật rồi. Chốt tiệt, quên sạc điện thoại rồi. Chờ đã. Điện là điều quan trọng nhất, làm sao tôi có thể quên được. Mở phần mềm mua sắm, tôi đã đặt mua rất nhiều sạc dự phòng. Trên ghi chú viết
Gửi hàng khi đã sạc đầy điện, nếu không có điện thì sạc cho tôi với tốc độ nhanh nhất. Phải nhanh, ngoài ra còn phải ra ngoài một chuyến, mua rất nhiều thứ sạc năng lượng mặt trời. Cảm thấy mọi thứ đã sẵn sàng, khi nằm trên sofa, đột nhiên ngửi thấy mùi hôi. Mùi này rất quen thuộc. Tôi quay đầu nhìn, quả nhiên là Đoàn Tử lại rồi. Tôi cắm chịu và dọn phân, vừa xúc phân vừa suy nghĩ nếu mất nước, nhà vệ sinh của tôi sẽ xả như thế nào. Kết quả là tôi phải đối mặt với ánh mắt kỳ quái của Đoàn Tử. Mô phỏng một chút, cảnh ngồi xổm trên chậu vệ sinh mèo để đi tiêu. Mê mông, hình như cũng có thể chấp nhận được. Vì vậy, tôi đã đặt hàng thêm phân mèo, thợ lắp đặt và người chuyển phát nhanh đều đến rồi. Tôi đứng bên cạnh thợ, nhất định phải đóng thêm cho tôi mấy lớp nữa. Thợ lắp đặt vừa lắp vừa nghi ngờ hỏi tôi. Sân thượng đẹp như vậy, tại sao phải lắp nhiều lớp như vậy? Dây thép gai ảnh hưởng nhiều đến vẻ đẹp. Tôi đã làm việc này nhiều năm rồi. Lần đầu đặt lên ban công. Tôi vuốt ve Đoàn Tử trong lòng trả lời. Sợ mèo rơi xuống. Đoàn Tử bình thường không được phép đến sân thượng. Trước đây sợ nó rơi xuống, tôi đều đóng chặt cửa ban công, kiên quyết không cho nó bước vào ban công nửa bước. Nó có sự tò mò mạnh mẽ liên quan đến ban công, nhảy ra khỏi vòng tay tôi, nằm xuống hồ bơi trên sân thượng, meo meo với con cá vàng duy nhất bên trong. Thậm chí còn cố gắng duỗi chân. Ngày thứ 30 của dịch bệnh, không còn dấu vết của những người sống sót khác trong thành phố. Tôi nhìn quanh một vòng, chỉ có một hồ bơi nhỏ và một bộ bàn ghế trên sân thượng. Mở phần mềm giao hàng của tôi rồi đặt hàng phân bón, hạt giống và các vật liệu khác. Bởi vì tôi không biết trồng rau, đặc biệt chọn một số loại tốt để nuôi. Nếu đến ngày tận thế, nuôi cá chắc chắn là không thực tế. Thay nước ở bể cá sẽ là một vấn đề tiêu thụ nước rất nhanh. Sau đó, hồ bơi nhỏ trống rỗng lấp đầy đất. Dùng để trồng rau cũng tốt. Nơi trống để lắp đặt một số bồn hoa ở nhà cũng dùng để trồng rau. Vì vậy, tôi đã thương lượng với nhân viên lắp đặt gọi điện thoại, lại gọi đồng nghiệp của ông ta. Dùng thời gian một buổi chiều, làm cho tôi một luống hoa dọc theo rìa sân thượng. Khi mọi thứ kết thúc, đã là hơn 6 giờ tối. Tôi đưa Đoàn Tử đến cửa hàng thú cưng để tắm và tẩy giun, sau đó đi ăn cơm chay. Tôi vốn muốn tận dụng thời gian này, làm một bữa cá thịt lớn. Lần sau, không biết khi nào mới ăn được nữa. Nhưng nghĩ đến tối qua Tô Nghị nói, gà và vịt cũng bị nhiễm bệnh. Tôi có hơi sợ, vẫn là mạng quan trọng. Tôi trân trọng cuộc sống, chỉ có thể ăn chay như món ngon. Vài ngày sau tôi mới biết, chính nỗi sợ này đã cứu mạng tôi. Khi về đến nhà, tôi mở cửa thoát hiểm. Nó bị khóa từ bên trong, được cài đặt khóa chống trộm tự mua. Bởi vì là mỗi tầng một hộ, cho nên thang máy đều là mỗi hộ một thẻ quẹt đi thang máy. Thẻ tầng này của nhà tôi chỉ có tôi và Tô Nghị có. Vậy thì có thể lên được, chỉ có cầu thang của lối thoát hiểm. Sau khi vào nhà, đã nhận được tin nhắn của Tô Nghị. Đây là tin nhắn đầu tiên anh ấy gửi cho tôi hôm nay. Xem ra là rất bận. Sáng nay phát hiện có người bị nhiễm bệnh ở thành phố. Các mẫu máu lấy từ cơ thể người nhiễm bệnh đã được gửi đi. Và hôm nay, sự khác biệt giữa tất cả các loại virus truyền nhiễm đã biết là rất lớn, cho nên tạm thời đều không có biện pháp đối phó. Nhiễm virus sẽ có triệu chứng gì? Chóng mặt, buồn nôn, sốt cao. Sáng nay anh ấy không khỏe đến bệnh viện kiểm tra. Bệnh viện thành phố cho rằng đó là sốt cao thông thường, nhưng vào buổi chiều có triệu chứng suy nội tạng. Không tìm ra nguyên nhân mới báo lên cấp trên. Tất cả các cơ quan bắt đầu hỏng. Đánh giá từ tốc độ suy kiệt, trong vòng 2 ngày nữa sẽ hết. Khi nào anh về? Hôm nay không được, ngày mai đi, tối nay xem trước. Virus này có nghiên cứu ra biện pháp đối phó không? Chú ý nghỉ ngơi, tắt màn hình điện thoại di động. Tôi chìm trong suy nghĩ. Không quá 2 ngày, có nghĩa là nếu biến thành thây ma. Cho tôi thời gian để chuẩn bị, chưa đầy 2 ngày nữa. Thức dậy đã là ngày thứ 3 rồi. Tin tức của nhóm làm việc vừa hay hiện lên. Mọi người đã xem tin tức chưa? Gần đây tạm thời đình công, không cần đến làm việc nữa. Mọi người ở nhà đi, chú ý an toàn. 2 ngày nay bận rộn mua vật tư, tôi quên mất mình còn có việc làm. May mà hôm qua cũng là ngày nghỉ của tôi. Tôi làm y tá ở phòng khám cộng đồng, công việc không bận. Vì vậy, ngày nghỉ vẫn còn rất nhiều. Tôi mở phần mềm tin tức. Đầu tiên là nhóm làm việc. Tiêu đề được đề cập. Gần đây thành phố xuất hiện dịch bệnh truyền nhiễm mới. Xin mọi người đừng ra ngoài nếu không cần thiết. Ra ngoài xin vui lòng thực hiện các biện pháp bảo vệ, đeo khẩu trang, rửa tay thường xuyên để tránh nhiễm trùng. Thành phố C, thành phố Anh của tôi cũng chỉ cách thành phố B thôi. Thành phố C tìm thấy con sóc đột biến trước. Ngày hôm sau, người nhiễm bệnh được phát hiện. Tính theo thời gian này, ngày mai xuất hiện lây nhiễm cho người hẳn là ở thành phố. Thành phố Anh tạm thời chưa phát hiện người bị. Chắc là tạm thời an toàn nhất rồi. Điện thoại WeChat của tôi đổ chuông.
Là Tô Nghị, trong nhà sao lại có thêm mấy cánh cửa nữa? Anh không vào được. Tôi ra khỏi giường để mở cửa cho anh ấy có vẻ mệt mỏi, trên người còn có mùi nước khử trùng nồng nặc. Anh vừa cúi đầu thay giày vừa nói với tôi. Tình hình không mấy lạc quan. Anh không có đủ trình độ. Chuyện này được tiếp quản bởi một đồng nghiệp từ thủ đô. Bây giờ lệnh từ trên là để tất cả chúng ta về nhà và chờ đợi. Anh nghĩ chúng ta cần chuẩn bị một ít. Sau khi thay giày, anh ấy nhìn vào nhà. Lời nói ngừng lại. Vật tư, mặt tôi đầy vẻ tự hào. Em rất siêng năng và tiết kiệm phải không? Biểu tình của anh ấy từ kinh ngạc biến thành có chút giờ khóc giờ cười. Đây là cảnh giác cấp 1. Em không còn là người tiết kiệm nữa. Là tham sống sợ chết đệ nhất. Tôi bĩu môi. Tiền của anh có ích gì? Điều này sẽ đến lúc nghiêm trọng. Tiền không đáng bao nhiêu. Anh ấy tuần tra nhà một vòng, nhìn tôi có chút bất đắc dĩ. Lâm Nguyệt, em cũng đã tiêu tiền quà cưới tôi chuẩn bị tặng em rồi. Tôi khoanh tay trước ngực. Quà cưới gì chứ? Có cái gì quan trọng đâu. Bố mẹ em không còn nữa. Không ai ép buộc anh phải đem tiền sính lễ. Miễn là chúng ta có thể giữ được mạng sống này. Vật tư trong căn phòng này coi như là quà sính lễ anh tặng em. Sau khi bình tĩnh lại, anh ấy thở dài, ngồi trên ghế sofa. Ban đầu mọi người đều nghĩ chỉ tương tự như các loại virus cúm. Nhưng người đàn ông bị suy nội tạng ngày hôm qua, khi mẫu được gửi đến sáng nay, không còn dấu hiệu của sự sống. Dây thần kinh não, tất cả đã bị ăn mòn bởi virus màu đen vô hình. Nó đã bị phá hủy cho đến khi anh quay lại vừa rồi. Anh ta còn sống. Sống rồi, anh ấy gật đầu. Giọng nói có chút sợ hãi run rẩy. Da của anh ấy chỉ trong 10 phút, từ màu trắng không máu, dần dần chuyển sang màu tím đen. Thậm chí còn đứng dậy khỏi giường. Anh ta biến thành thây ma sao? Giọng tôi cũng hơi run. Mặc dù không muốn, tình huống nghiêm trọng nhất là con người sẽ biến thành thây ma, nhưng tôi chưa bao giờ nghĩ nó sẽ thành sự thật. Cũng không ngờ lại đến nhanh như vậy. Thanh âm của Tô Nghị bắt đầu mang theo một chút khóc lóc. Dường như là từng hình ảnh đều lặp lại trước mặt anh ấy. Khi anh ấy bật dậy khỏi giường, tất cả bọn anh đều sợ hãi. Ban đầu là muốn làm nghiên cứu giải phẫu cho thi thể của anh ta, nhưng sức mạnh của anh ta rất lớn. Bắt đồng nghiệp trong phòng khám nghiệm tử thi chỉ cắn một miếng. Đồng nghiệp đó chính là Tử Dương. Trần Tử Dương là bạn thân nhất của Tô Nghị ở trong viện. Năm nay 27 tuổi, năm ngoài mới kết hôn. Tôi còn cùng Tô Nghị đi dự đám cưới của anh ấy. Tô Nghị là một trong những phù rể của anh ấy. Hoa của vợ mới cưới của anh ta là tôi nhận được. Một đồng nghiệp khác muốn chạy ra ngoài, nhưng giám đốc giám sát ở phòng bên cạnh với anh phát hiện tình huống không đúng, chạy tới và khóa cửa phòng khám nghiệm tử thi lại. Anh đang ở trong phòng giám sát, nhìn hai đồng nghiệp bên trong chớp. Mọi chuyện xảy ra quá nhanh, anh không thể phản ứng được. Vai của hắn bắt đầu không tự giác run rẩy. Tôi biết anh ấy khóc. Tôi đặt một tay lên vai anh ấy để an ủi. Anh ấy nhìn tôi với đôi mắt ngấn lệ. Em biết không Lâm Nguyệt, chuyện này không hề giống trong những bộ phim đó. Trong tiểu thuyết viết đơn giản như vậy. Người bị nhiễm virus chỉ cần 48 giờ để phát bệnh, nhưng đã bị thây ma cắn một cái, chỉ mất 10 phút sẽ bị đồng hóa thành thây ma. Lãnh đạo vừa đuổi anh về, yêu cầu bọn anh giữ bí mật. Những người trong chúng ta biết đã ký thỏa thuận bảo mật, nhưng thật sự có thể giữ bí mật không? Trên thế giới thật sự chỉ có một mình anh ta là người bị nhiễm virus. Tôi không biết làm thế nào để an ủi anh ấy. Nó giống như có thứ gì đó đang đè lên cổ họng tôi. Tôi nhìn lên bầu trời ngoài cửa sổ. Ban đầu bầu trời quang đãng vô tình trở nên u ám lên. Từng mảnh mây đen khiến người ta nhìn càng thêm áp lực. Một khung cảnh mưa gió sắp đến. Sự bình tĩnh này có thực sự biến mất. Ngày thứ 30 của dịch bệnh, không còn dấu vết của những người sống sót khác trong thành phố. Buổi sáng ngày thứ 4 khi dịch thây ma bùng phát, tôi bị đánh thức bởi âm thanh của những thứ lộn xộn. Chiều hôm qua, tôi và Tô Nghị đi mua rất nhiều sách, thiết bị tập thể dục, sản phẩm giải trí như đĩa phim, để tương lai bị mắc kẹt ở nhà. Sau khi ăn, anh ấy vẫn ngồi bên cửa sổ ban công ngẩn người. Chắc là cả đêm anh ấy không ngủ, tôi không biết, bởi vì tôi không thể chịu đựng được. Ngồi trên ghế sofa, ngồi với anh ấy rồi ngủ thiếp đi. Lúc tỉnh dậy đã ở trên giường lớn trong phòng rồi. Ra khỏi cửa, nhìn thấy là Tô Nghị đang lắc tấm cách âm cho các bức tường trong nhà. Em tỉnh rồi. Bữa sáng anh mua sữa đậu nành ở dưới lầu. Chắc là hơi lạnh rồi. Em làm nóng rồi uống. Tại sao phải lắp tấm cách âm? Tôi hơi khó hiểu. Chúng tôi sống ở tầng 23.
Nếu có tiếng động gì, chắc chắn sẽ không nghe thấy ở tầng dưới. Vì vậy, khi đặt hàng, tôi không nghĩ đến việc phải tấm cách âm cho gia đình. Tôi không nghĩ là cần thiết. Sau khi Tô Nghị đặt miếng cuối cùng trong phòng khách lên, nhìn quanh phòng khách một vòng, vừa làm nóng bữa sáng cho tôi vừa trả lời. Tối qua anh đã kiểm kê cẩn thận những thứ em mua. Pin dự phòng mặc dù rất nhiều, nhưng không thực tế. Trong trường hợp thành phố không có điện, không có nước, những pin dự phòng không có điện này sẽ vô dụng. Vì vậy, anh đã đi ra ngoài và mua một máy phát điện và máy bơm nước năng lượng mặt trời. Mặc dù chúng ta đang ở trên cùng, nhưng một khi yên tĩnh, bất kỳ âm thanh nào cũng rõ ràng. Dù sao thì em cũng đã nói rồi, đến lúc đó tiền cũng không còn giá trị nữa, chỉ cần làm nó an toàn hơn một chút. Tôi cắn một miếng bánh bột chiên nóng. Cho Tôn Nghị một like. Nhân tiện, hôm nay anh ra ngoài có gì bất thường không? Tạm thời không có. Anh đi dạo quanh thành phố. Nguồn cung cấp của siêu thị về cơ bản đã bị khóa rồi. Nhà thuốc cũng bị quét sạch. Dù sao, em có thể nghĩ ra. Mọi người đều nghĩ đến. Và anh ấy ngồi xuống ghế đối diện với tôi và nói: may mắn thay, chúng ta có một nhân viên tuyến đầu ở nhà. Nếu không chúng ta cũng không thể tích trữ đủ vật tư như vậy. Này, hôm nay tiểu lý trong khóa nói với anh, thành phố B cũng xuất hiện nhiễm trùng rồi. Quả nhiên không khác những gì tôi tính toán. Cũng may là tạm thời không phát hiện ra. Chúng ta hẳn là còn có thể yên ổn qua 2 ngày nữa. Tô Nghị không trả lời tôi có chút nghi ngờ. Nhìn thấy anh ấy cau mày. Thật ra chắc là không có 2 ngày. Mặc dù đã kiểm soát được cơ thể nhiễm trùng trong thành phố, nhưng kiểm tra hành trình của anh ta cho thấy anh ta là nhân viên thành phố, vừa kết thúc công việc ở thành phố Anh về 2 ngày trước. Chúng ta hiện tại vẫn chưa rõ virus lây truyền qua đường nào, cho nên thành phố Anh cũng không an toàn. Bột chiên trong miệng tôi đột nhiên không thơm nữa. Nếu nó được truyền qua không khí. Hôm nay anh đi dạo một vòng có cần cách ly không? Tô Nghị liếc mắt nhìn tôi. Nếu là không khí, sự kiện thành phố đã sớm sụp đổ vì phát hiện ra virus đầu tiên rồi. Cho nên anh nghĩ không phải. Anh nghĩ rất có thể là do ăn uống. Sao lại nói vậy? Bởi vì gà và vịt đột biến. Anh chỉ đoán thôi. Bởi vì những người đầu tiên được phát hiện mang loại virus này. Tất cả bắt đầu với việc phát hiện ra động vật đột biến, mới đến con người. Vậy làm thế nào mà con vật lại nhiễm virus này? Tô Nghị và tôi nhất thời đều chìm trong suy nghĩ. Phải có một kết nối cụ thể nào đó dẫn đến sự lây lan của virus này. Nhưng nó sẽ là gì? Tôi đi đến cửa, qua kính, nhìn thấy con cá vàng nhỏ duy nhất trong hồ bơi. Lật bụng. Hôm qua con cá vàng nhỏ này còn sống. Rất linh hoạt. Sao có thể đột nhiên chết? Tô Nghị nhìn chằm chằm. Trong hồ bơi vẫn đang tiếp tục công việc thay nước. Không nói chuyện. Quay đầu về phòng lấy đồ. Không quên dặn đừng chạm vào nước trong hồ bơi. Nói xong liền thấy Tô Nghị cầm giấy kiểm tra đi ra. Anh ấy nhúng giấy vào nước. Giấy dần chuyển từ màu trắng sang màu đen. Nhưng nước trong hồ vẫn trong. Tôi và Tô Nghị nhìn nhau một cái, đồng thanh nói nước. Tôi lấy nước trong hồ bơi. Ống nước được bơm từ hồ bơi vào nhà vệ sinh ở nhà, dội sạch, bao gồm cả con cá vàng nhỏ đã chết. Xin lỗi Tiểu Kim. Tô Nghị đang gọi điện thoại cho lãnh đạo trong sở. Báo cáo phát hiện mới nhất này. Tô Ghi và tôi đã quyết định, từ giờ trở đi sẽ không ra ngoài nữa. Dù sao, mọi thứ cần chuẩn bị ở nhà đều đã chuẩn bị xong rồi. Chỉ là vật tư tôi tích trữ, đủ để hai chúng ta ở nhà sống 3-4 năm không thành vấn đề. Thêm vào đó, chúng tôi trồng rau trên ban công. Vậy thì không có gì bất ngờ. Sống qua 5-6 năm cũng là chuyện dễ dàng. Tệ nhất cũng có thể tiêu thụ thây ma đến chết. Gần đến chiều tối, có tin tức khẩn cấp trên TV. Xin mọi người, đừng chạm vào nguồn nước trong vòi nước. Theo tin tức mới nhất, nhiều hồ chứa ở nước ta đã bị ô nhiễm nghiêm trọng. Vui lòng cố gắng uống nước uống đóng chai. Không ra ngoài trong đợt bùng phát. Đừng liên lạc với người khác. Cách ly tại nhà. Một khi xuất hiện chóng mặt, nôn, sốt, sốc và các tình huống khác hãy báo cáo ngay lập tức. Tin tức khẩn cấp này, nó được phát trên TV trong 5 phút. Trong đài phát thanh của cộng đồng cũng vang vọng nội dung phát sóng của tin tức này. Trong nhóm cư dân mạng trực tiếp bùng nổ. Nghĩa là sao? Không thể dùng nước trong vòi nước thì dùng nước gì? Vậy đốt nó đi được không? Không phải nói nhiệt độ cao chống virus sao? Vậy làm thế nào để tắm? Nước là nguồn sống. Cái này đều không dùng được nữa, làm sao còn có thể sống được? Bạn có nói khi nào nó có thể được giải quyết không? Hôm nay đến hồ chứa người ta đều không bán nước nữa. Ông chủ nói không có nước để bán, phải tích trữ cho nhà mình dùng.
chạy mấy căn cửa hàng mới giá cao lấy về 2 thùng nước. Bây giờ nói nước không dùng được nữa. Vậy không phải muốn chúng ta chờ chết sao? Hôm nay khi tôi tìm người giao nước, người ta nói 2 ngày trước khu chúng tôi có người tìm ông ta, mua hết nước trong cửa hàng. Là ai? Là ai? Tôi sẵn sàng đưa ra phiên bản giá cao, tôi cũng sẵn sàng. Tô Nghị và tôi lặng lẽ thiết lập tin nhắn không làm phiền. Hai người ngồi trên sofa im lặng rất lâu. Tôi có ích kỷ không? Rất lâu sau tôi mới nói ra câu này. Tô Nghị thở dài. Trước mặt cuộc sống, không có gì ích kỷ không ích kỷ. Cộng đồng nhiều người như vậy, mỗi người một thùng cũng không đủ phân, mỗi người một thùng cũng không sống được bao lâu. Nhưng em như vậy cũng không đúng. Đúng không? Tôi muốn khóc. Nhưng tôi không khóc được. Mặc dù trong lòng biết mình như vậy là rất ích kỷ. Nhưng tôi cũng vậy, trong nhà có nhiều nước như vậy, nói ra cũng sẽ không chia bất kỳ một thùng nước nào ra ngoài. Đừng nói là tôi không thể cứu, cho dù tôi có thể, vậy tôi và Tô Nghị thì sao? Tô Nghị đưa tay ôm tôi vào lòng. Sáng sớm em ngồi trên giường, lướt các chủ đề trên Weibo về dịch bệnh này trên mạng. Nhìn xem đã mệt mỏi đến, Tô Nghị đang ngủ say. Trên mạng vì dịch bệnh này và ông nhiễm nguồn nước mà sợ hãi. Nói gì cũng có. Nhiều người trong số họ nói rằng có thể có sự mất mát. Sự kết thúc của thế giới đã đến. Nhưng hầu hết mọi người đều không tin. Ngoài cửa sổ đột nhiên xuất hiện một tiếng hét của phụ nữ. Âm thanh phá vỡ sự yên tĩnh của nửa đêm. Ngày thứ 30 của dịch bệnh. Không còn dấu vết của những người sống sót khác trong thành phố. Sáng sớm ngoài cửa sổ bỗng nhiên xuất hiện một tiếng hét. Tiếng hét của phụ nữ phá vỡ sự yên tĩnh của nửa đêm. Tôi chạy ra sân thượng đi xem. Chỉ thấy tòa nhà bên cạnh có một người phụ nữ trên cùng một tầng đang dựa vào sân thượng, mặt hoảng sợ hét to, mắt kinh hãi. Dường như nhìn thấy một cảnh tượng khủng khiếp nào đó. Tôi thấy đèn của mấy tòa nhà cũng sáng lên, một số hộ gia đình cũng go in như đi lên sân thượng để kiểm tra tình hình. Lúc này trong nhà người phụ nữ kia từ từ đi ra một cái nam thây ma, hành động chậm, nói là đi nhưng giống như đang di chuyển hơn. Người phụ nữ đặt tay lên mép sân thượng, kêu cứu rất to. Tôi nghe, có cư dân gần đó không nhìn rõ tình hình đang hét lên. Người anh em có gì thì nói đi. Đừng bạo hành vợ vào ban đêm, mọi người còn phải ngủ đây. Tôi sợ không phát ra âm thanh, mặc dù đã nghe Tô Nghị mô tả. Chính mắt nhìn thấy vẫn là sợ hãi run rẩy. Chân tôi mềm nhũn, nhìn thấy ma đó lao vào người phụ nữ đó. Cắn cổ người phụ nữ, máu phun ra. Một người một thây ma, bởi vì vướng víu với nhau, người phụ nữ đấu tranh điên cuồng. Ngay sau đó, hai người rơi xuống từ tầng 23. Có cư dân trong bầu trời đêm mắng mấy câu huyền cơ. Gọi cảnh sát. Gọi cảnh sát. Chốt rồi. Tôi dựa vào sân thượng và nhìn xuống. Chỉ có thể nhìn thấy hai bóng người chồng lên nhau. Xác sống ở phía trên, chỉ mất khả năng di chuyển trong thời gian ngắn. Rất nhanh và chậm bắt đầu dậy. Tầng 23 không ngã được. Có người chạy xuống dưới, nhưng dừng lại khi đến gần. Chắc là bảo vệ. Tôi mơ hồ nghe thấy anh ta hét lên ở tầng dưới. Chạy đi. Đèn sáng trong khu phố ngày càng nhiều. Cư dân ở tầng thấp hơn rõ ràng đã loạn rồi. Có tiếng ồn dưới lầu, tiếng thét liên tục. Tôi cảm thấy vai mình đột nhiên bị vỗ. Tôi sợ đến nỗi cả người suýt nữa thì ngồi sụp xuống đất. Là Tô Nghị, anh ấy bắt được tôi rồi. Cái gì? Tôi nhìn anh ấy, dây thần kinh căng thẳng. Dường như lập tức được giải tỏa. Chỉ vào sân thượng của tòa nhà bên cạnh. Xác sống. Xác sống đang đến. Tô Nghị ôm tôi không ngừng an ủi tôi, giúp tôi vào ghế sofa trong phòng khách, rót cho tôi một cốc nước. Giám đốc, tôi là Tô Nghị. Tiểu khu của tôi đã xuất hiện virus rồi. Tình hình nghiêm trọng. Vết thương vẫn chưa có biện pháp đối phó sao? Trong khu phố xuất hiện tình huống này, nó sẽ phát triển với tốc độ không thể kiểm soát. Tôi không biết bên kia nói gì. Chỉ thấy Tô Nghị cầm điện thoại vội vàng cúp máy, mắng một câu chót tiệt. Tiếng ồn ngày càng lớn. Tôi quay đầu nhìn ra ngoài cửa sổ. Tiểu khu đã có thể dùng vạn gia thông minh để hình dung rồi. Đài phát thanh của khu phố lúc này đổ chuông. Khẩn cấp. Khẩn cấp. Xin đừng rời khỏi nhà. Xin đừng rời khỏi nhà. Lặp lại. Xin đừng bước ra khỏi nhà. Thỉnh thoảng bên ngoài cửa sổ truyền đến mấy tiếng hét yếu ớt. Tô Nghị lấy một cái ống nhòm, đứng bên hiên nhìn xuống. Khoảng 15 phút sau, Tô Nghị đặt ống nhòm xuống, đóng cửa lại. Mọi chuyện diễn ra nhanh hơn anh tưởng. Dưới lầu rất nghiêm trọng. Anh ấy gật đầu. Tệ thật.
Nhân viên bảo vệ kiểm tra tình hình bị cắn có 4 người. Trong số đó có một phụ nữ, chắc là cái vừa rồi em nói bị rơi xuống. Đã bị mất rồi. Tôi mở điện thoại. Tất cả các nhóm đều bùng nổ. Vòng kết nối bạn bè. Sự thúc đẩy của các nền tảng xã hội lớn cũng bùng nổ. Tôi mở Weibo tìm kiếm nóng. Tất cả đều là thành phố C, là một khu phố nào đó xuất hiện thây ma. Thành phố B xuất hiện thây ma đi lang thang. Thành phố Anh là một ngôi nhà cao cấp xuất hiện thây ma. Tôi đưa điện thoại cho Tô Nghị. Nó xuất hiện cùng lúc. Tô Nghị liếc nhìn điện thoại liền nhớ ra. Đó là Tiểu Lý trong viện. Tiểu Lý cao hơn một chút so với Tô Nghị. Vì vậy, sau khi bị đuổi về nhà, anh ta vẫn ở lại để nghiên cứu virus. Chỉ là không thể vào được đội ngũ nòng cốt nhất. Sau khi Tô Nghị cúp điện thoại, mặt như tro tàn. Tôi hỏi anh ấy có chuyện gì vậy, anh ấy chỉ im lặng. Trong giọng nói của anh ấy có một chút khàn khàn. Tiểu Lý trốn thoát. Đã lái xe về nhà rồi. Tạm thời an toàn. Vừa rồi anh gọi cho lãnh đạo. Hắn không nhắc tới. Không, anh ấy chỉ bảo anh tự lo cho mình. Đừng quay lại. Vừa cúp điện thoại của anh. Nhưng anh nghe thấy tiếng gió lớn bên kia anh ta. Anh nghe thấy một tiếng, nhanh lên máy bay. Hắn chạy rồi. Tô Nghị gật đầu. Anh nghĩ thế. Chắc là rút lui cùng với nhóm. Tôi hơi bối rối. Đêm đã yên tĩnh trở lại rồi. Nhìn vào điện thoại di động, hiển thị thời gian hiện tại 4:11. Tôi và Tô Nghị ngồi im lặng trong phòng khách. Ngạc nhiên, cho đến hơn 5 giờ, tôi nghe thấy tiếng còi báo động dưới lầu. Tô Nghị cũng nghe thấy. Chúng tôi đến sân thượng, cầm ống nhòm xem tình hình. Đúng là cảnh sát. Có 2 đội. Một trong số đó là đội SWAT. Số lượng thây ma dưới lầu không tăng. Vẫn là 2 nhân viên bảo vệ và vợ chồng chưa qua. 4 thây ma. Chỉ là vô thức đi vòng quanh khu phố thôi. Nghe tiếng động, đều quay đầu về hướng cảnh sát. Họ chỉ quay đầu lại. Thân thể không quay. Cảnh sát đã nhanh chóng tìm ra thủ thuật. 3 thây ma còn lại rất nhanh đã bị người ta phát nổ. 4 thây ma đều chớt trên mặt đất bất động. Chờ 10 phút, không có dấu hiệu của sự sống lại. Cảnh sát mới đến và đưa họ lên xe. Khi tôi đặt ống nhòm xuống, phát hiện cư dân trong khu đều đứng trên sân thượng, xem náo nhiệt, nhưng không ai phát ra âm thanh. Tôi và Tô Nghị trở về nhà. Tôi hỏi 4 thây ma đều bị rớt hết rồi. Vậy chắc là có thể kiểm soát được. Và bây giờ chúng ta cũng biết, đánh vào đầu chúng là hiệu quả nhất. Bây giờ có vẻ, bắn đầu là cách hiệu quả nhất. Cho nên cũng trầm tư một lát. Mặc dù vậy, nhưng bởi vì nó bùng phát đồng thời trên một khu vực rộng lớn của cả nước, xác suất lớn là không thể kiểm soát được. Khu phố của chúng tôi có thể xuất hiện tình huống này. Khu vực khác cũng có thể xảy ra. Có thể giải quyết nhân lực là căn bản không đủ. Hơn nữa bị thây ma cắn một miếng chỉ mất 10 phút thôi. Thây ma coi như là chơi chiến thuật biển người, cũng có thể khiến chúng ta bất lực. Một buổi chiều sau khi thây ma bùng phát, bên ngoài cổng cộng đồng có người nhà của cư dân. Bởi vì các kiểm soát truy cập, nhân viên cửa hàng không vào được, bị thây ma cắn chết ngoài cổng. Tôi thở dài, mở nhóm chủ sở hữu, không có gì bất ngờ, lại bùng nổ. Mấy cái mặt chết tiệt đó là cái quái gì vậy? Tôi đã xem nó trong phim. Thứ đó là thây ma. Thế giới sắp kết thúc sao? Đây là nhóm công tác cộng đồng của chúng tôi. Giám đốc OS chúng tôi. Bệnh viện thành phố không đủ nhân lực, yêu cầu các bệnh viện cộng đồng của chúng tôi hỗ trợ. Có ai muốn đi không? Lương gấp 3 lần bình thường. Không ai trả lời. Đây là về toàn bộ thành phố của chúng ta. Sứ mệnh vinh quang của cả nước Anh. Các bác sĩ và y tá của bệnh viện thành phố vẫn đang chiến đấu ở tiền tuyến. Chúng ta không thể là những con chuột sợ chết. Nếu chúng ta có chuyên ngành mà không đi lên giúp người dân, vậy thì không ai có thể giúp được người dân. Ngày càng có nhiều bác sĩ và y tá đăng ký, nhưng không nhiều. Nhóm hơn 30 người, cuối cùng chỉ có ít hơn 10 người đăng ký. Tất nhiên là không có tôi. Đến trưa, các tiêu đề tìm kiếm nóng trên mạng đều là về thây ma. Ngày tận thế, khiến mọi người cảm thấy tuyệt vọng. Một buổi chiều, bên ngoài tiểu khu đã tụ tập thành đàn thây ma. Thỉnh thoảng có thể nghe thấy tiếng khóc từ dưới lầu. Đóng cửa khu phố từ khi cảnh sát đi. Bên ngoài có người nhà của cư dân khu vực, bởi vì các nguồn điện kiểm soát truy cập, họ không vào được. Kết cục lại là ở ngoài cổng tiểu khu, bị thây ma cắn chết. Cuối cùng bị đồng hóa thành thây ma.
Trong nhóm chửi một tiếng. Có một bà nội trợ. Trong nhóm mắng là không nhân đạo. Bởi vì chồng cô ta bị cắn nát ở ngoài cửa. Thành thây ma. Tôi lấy máy bay không người lái và đi ra sân thượng. Sau khi sẵn sàng, tôi điều khiển máy bay không người lái quan sát đường phố lúc này. Trên đường phố không có nhiều thây ma. Khu dân cư ngược lại nhiều hơn. Ngày thứ 10 khi thây ma bùng phát, thành phố vẫn hoạt động bình thường. Không mất điện, không mất nước, không ai dám dùng nước. Nhiều nhất là xả bồn cầu bằng nước. Trong 2 ngày đầu tiên, tôi có thể nghe thấy ai đó la hét. Cũng có thể nghe thấy tiếng người ngoài đánh nhau. Có những người muốn ra ngoài tìm đồ tiếp tế, không thoát khỏi vòng vây của đám thây ma. Cũng có người vì không chịu nổi, trực tiếp chạy xuống lầu hét vào đám thây ma. Thế nào, ăn tao đi. Dù sao tao cũng không muốn sống nữa. Ngày tận thế chết tiệt này. Bắt cha. Tao sẽ không phải sống trong sợ hãi nữa. Và anh ấy đã thành công. Nhưng những người như vậy vẫn còn ít. Hầu hết mọi người vẫn ở nhà. Mấy ngày nay tôi còn phát hiện ra một số đặc điểm của thây ma. Khi có mặt trời, hành động của họ tương đối chậm chạp. Họ sợ ánh sáng. Còn nữa, họ đã không vào hồ bơi trong khoảng 3 ngày, sẽ xuất hiện trạng thái cáu kỉnh, sẽ bỏ qua con người. Hôm đó tôi đang cầm ống nhòm trên bệ cửa sổ, quan sát thây ma lang thang dưới lầu. Trên kính của sân thượng nhà tôi, một ghi chú màu trắng xuất hiện. Tôi giật mình, chạy vào trong gọi Tô Nghị ra. Tôi và Tô Nghị, tất cả đều nhìn thấy một chút hoảng sợ trong mắt nhau. Trên tờ giấy ghi rõ, xin chào. Tôi đã theo dõi các bạn rất lâu rồi. Tô Nghị và tôi không dám làm gì cả. Nhưng trong những ngày cuối cùng, không thể buông bỏ cảnh giác với bất cứ ai. Khi trời sáng, trong lúc ngủ, tôi nghe thấy tiếng động bên ngoài. Tôi nghiêng đầu một cách kỳ lạ. Tưởng mình có lẽ là nghe nhầm rồi, nhưng tiếng động lạ đó lại xuất hiện. Lần này tôi nghe rõ ràng là từ sân thượng. Cửa ban công bị chặn bởi rèm che nắng nặng. Tôi không thể nhìn thấy trực tiếp bên ngoài sân thượng. Vì vậy, nắm tay đi đến gần một bên của rèm che nắng, nâng một góc rèm lên. Một người đàn ông vạm vỡ, đang dùng một cái kìm, nhặt dây thép gai bên ngoài sân thượng. Người đàn ông đó trông rất hung dữ, có một vết sẹo dài trên mắt trái, làm cho người ta nhìn có chút sợ hãi. Tôi giật mình, người đàn ông đó cũng rất quan tâm đến tôi. Một bàn tay phản ứng nhanh trèo qua hàng rào thép gai, một tay rút ra một khẩu súng từ thắt lưng, bắn thẳng về phía tôi. Trong mắt đầy cát. Viên đạn không trúng tôi, bởi vì tôi đã đặt kính trong nhà từ lâu rồi. Tất cả đều đổi thành loại chống đạn cường lực. Viên đạn bắn ra một vết lõm nhỏ trên kính. Sau khi anh ta phát hiện viên đạn không thể xuyên qua cửa sổ nhà tôi, nói một tiếng chửi thề. Động tác tháo dây thép gai trên tay nhanh hơn rồi. Cố gắng tháo dỡ. Tôi bị hành sáo của anh ta làm cho sợ hãi, ngồi xuống đất, tiếp tục hét tên Tô Nghị. Tô Nghị nghe thấy tiếng động cũng chạy ra khỏi phòng. Tôi chỉ vào sân thượng, âm thanh run rẩy. Có một người đàn ông ngoài kia. Hắn đang tháo dây thép gai của chúng ta. Hắn còn có súng. Vì vậy, anh ấy chạy vào phòng và lấy ra một khẩu súng, mở một góc rèm ra, chỉ súng vào người đàn ông ngoài cửa sổ. Người đàn ông ngoài cửa sổ thấy vậy cũng ngừng động tác, trong mắt có chút không cam lòng, bắt đầu nhanh chóng leo lên sợi dây. Lúc này tôi mới phát hiện trên người đàn ông là chạc với dây an toàn, rõ ràng là từ trên lầu leo xuống. Sau khi người đàn ông biến mất, Tô Nghị mới bỏ súng trong tay xuống. Anh lấy súng ở đâu? Tâm trạng bình tĩnh lại, tôi hỏi. Đưa súng trong tay cho tôi xem. Năm ngoái khi đồng nghiệp và con cái đến nhà chơi, đồ chơi mô phỏng. Lúc đi quên lấy lại rồi. Anh cũng quên gửi lại. Vừa mới nhớ ra chuyện này. Dùng để làm hắn sợ. Vừa rồi tôi nhận thấy, ngoại trừ nơi anh ta được bọc trong quần áo, da trần có nhiều vết sẹo. Vết sẹo cũ và mới, nhìn cũng có chút gây sốc. Và anh ta bắn súng rất quyết đoán. Động tác cũng rất nhanh. Chắc là từ tầng dưới chạy lên tầng 26. Lại leo xuống tầng thấp để lấy đồ. Tôi đoán vậy. Quên đi, lúc này thắc mắc anh ta đến từ đâu. Vô nghĩa. Điều quan trọng là anh ta sẽ quay lại. Vừa rồi, đã bị lộ rồi, chúng ta còn có điện ở đây. Hắn cũng không khó đoán được chúng ta có đồ tiếp tế. Giờ này thời điểm này dám làm chuyện như vậy, sẽ chỉ là những người đến vì vật tư. Đến mức cạn nước. Làm gì cũng được. Chúng ta không thể xem nhẹ. Tôi đang cầm ống nhòm trên bệ cửa sổ, quan sát thây ma lang thang dưới lầu. Trên kính của sân thượng nhà tôi, một ghi chú màu trắng xuất hiện. Tôi giật mình, chạy vào trong gọi Tô Nghị ra. Tôi và Tô Nghị, tất cả đều nhìn thấy một chút hoảng sợ trong mắt nhau. Trên tờ giấy ghi rõ,
Xin chào. Tôi đã theo dõi các người rất lâu rồi, Tô Nghị vừa nói, trong khi cầm dụng cụ đi về phía sân thượng. Sau khi sân thượng được gia cố, Tô Nghị và tôi vẫn đang thương lượng cho nhanh tay. Nhưng còn một vấn đề rất nguy hiểm nữa. Chúng tôi không có vũ khí như súng. Và người đó có. Tôi lo lắng nói. Có một tia sáng trong đầu tôi. Anh nói xem, chúng ta có thể bật điện cho dây thép gai ở bên ngoài không? Ý hay đấy, nếu dây thép gai có điện. Nếu kẻ âm mưu xấu xa đó kéo dây xuống, kéo dây thép gai rất có thể sẽ bị điện giật. Hắn bất nhân chúng ta bất nghĩa. Nếu hắn muốn giết chúng ta, đừng trách chúng ta cũng không cho hắn đường sống đi. Tô Nghị cũng rất đồng ý. Trên thế giới có quá nhiều người xấu. Em quá tốt bụng. Huống chi bây giờ là ngày tận thế. Quá tốt bụng sẽ giết chết em. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, chỉ hy vọng anh ấy có thể rút lui. Đừng làm phiền chúng tôi nữa. 10 ngày từ sáng đã rất nhiều. Tôi và Tô Nghị cùng nhau xem, tải xuống một bộ phim trước khi ngắt kết nối. Phim còn 20 phút. Bên ngoài sân thượng vang lên âm thanh hiếm hoi. Tôi và Tô Nghị cùng nhau nhìn ra sân thượng. Có một sợi dây rơi từ trên xuống. Một bàn chân mang giày vàng nhìn từ trên xuống. Một chân dẫm lên giày thép gai lại nhanh chóng tách ra. Có lẽ là do bị điện giật, cả người trượt khỏi dây an toàn. Sau khi nắm chặt, nó rơi ngay bên ngoài hàng rào thép gai của chúng tôi. Nhưng hắn lại không dám chạm vào nữa, biểu cảm có chút tranh cãi. Quả nhiên là người đàn ông đó. Tô Nghị gọi người đàn ông qua cửa kính của sân thượng. Đừng đến nữa. Dây thép gai xung quanh nhà chúng tôi đều chạy bằng điện. Nếu anh thử lại, chỉ bị điện. Người đàn ông nắm chặt sợi dây bằng cả hai tay. Tôi chỉ muốn chút gì đó để ăn. Mới làm thế này. Tôi cười lạnh. Chỉ muốn chút đồ ăn thôi. Hôm đó anh bắn tôi làm gì? Anh ấy trả lời chị ơi. Dưới ngày tận thế, tôi không bắn cô. Nếu cô bắn tôi thì sao? Đại ca, tôi tin anh. Nhưng lỡ anh phản giao chiếm ngôi nhà của chúng tôi thì sao? Cậu đừng đến nữa. Chúng tôi sẽ không cho anh bất cứ thứ gì để ăn. Tôi trả lời, anh ta hình như không lên được nữa. Đột nhiên bên cạnh tôi nói, nếu hắn muốn trở lại, nhất định phải dùng dây thép gai để giúp đỡ. Nhưng dây thép gai đã được bật, hắn không thể lên đó nữa. Nếu hắn muốn chạy trốn, chỉ có thể trượt xuống tầng dưới. Anh ấy nói xong liền đi về phía cửa. Anh định làm gì? Tôi hỏi anh. Người này không thể tha. Hắn nhất định sẽ tìm cách vào được. Cứ để hắn đi, hắn sẽ tìm cách khác để vào. Chúng ta có 1000 biện pháp, hắn sẽ có 10.000 cách. Giữ hắn lại. Đừng để hắn đi xuống. Phải giữ hắn lại. Anh ấy nói xong liền ra khỏi cửa. Tôi nhìn Tô Nghị có chút sửng sốt. Dường như có thể nghĩ ra anh ấy muốn làm gì. Người đàn ông bên ngoài sân thượng vẫn còn dây thừng treo bên ngoài. Chị ơi, tôi chỉ cần vài thứ. Tôi sẽ không bao giờ làm phiền các người nữa. Hắn cầm sợi dây thừng vẫn không bỏ cuộc. Vậy anh chờ đã. Bạn trai tôi sẽ mang đồ ăn cho anh ngay. Người đàn ông bên ngoài sân thượng mỉm cười, vẻ mặt vui vẻ và chân thành cảm ơn. Không lâu, Tô Nghị liền cầm một túi thức ăn và nước đi ra. Trước khi mở cửa sổ ban công, anh hỏi người đàn ông, anh có mang theo súng không? Người đàn ông lắc đầu, nghiêm túc nói không. Tô Nghị gật đầu, đưa tay chuẩn bị mở cửa sổ sân thượng. Cúi đầu thấp giọng nói với tôi một câu. Em đứng sau tấm kính, đừng lo. Hắn không thể không mang súng. Vậy thì, tôi vẫn chưa nói xong. Tô Nghị liền mở cửa sổ ban công. Khi Tô Nghị sắp đến gần người đàn ông kia một tay sau lưng, hình như đang cầm cái gì đó. Tôi thấy anh ta rút ra một khẩu súng lục. Khoảnh khắc viên đạn bắn ra, bạn trai nhanh chóng ngồi xổm xuống. Viên đạn găm vào bức tường trong nhà. Kính treo trên tường bị vỡ. Cùng lúc đó, dây thừng của hắn đột nhiên bị đứt. Người đàn ông rơi xuống, tiếp tục la hét. Tôi nghe thấy đám thây ma bên dưới đang gào thét. Tôi nhắm mắt lại. Hình như đã nhìn thấy người đàn ông từ trên cao rơi xuống, rơi vào khu vực thây ma. Cảnh chia thời gian. Tô Nghị sau một lát, đứng lên. Sắc mặt bình tĩnh cầm túi vật tư kia vào trong nhà. Đóng cửa sổ sân thượng lại. Tôi có chút sợ hãi nhìn Tô Nghị. Không thể giải thích được cảm thấy tâm trạng phức tạp. Một lần nữa tôi nhận ra rõ ràng, trong ngày tận thế này, đáng sợ nhất không phải những người vô thức nhìn thấy người liền cắn thây ma, mà là trái tim. Thời gian trôi qua từng ngày, nhìn những ngày trên lịch, tôi mới nhận ra lễ hội mùa xuân năm nay đã qua rồi. Mùa xuân đã đến trong im lặng. Thời tiết dần trở nên bình thường. Mùi của mùa xuân,
Phá vỡ ngày yên tĩnh này, đó là khi xác sống bùng phát trong 3 tháng. Máy bay tuần tra của quân đội xin mời những người sống sót vào 5 giờ sáng mai tìm kiếm nơi an toàn, tới nơi cao nổi bật chờ cứu hộ. Trên máy bay tuần tra, có một người lính dùng loa phóng thanh lặp lại 4 đến 5 lần trên trực thăng, sau đó lại bay đến khu dân cư khác. Tin tức cứu hộ vang vọng trên bầu trời thành phố Anh. Mặc dù không rõ tình hình của những người sống sót khác như thế nào, nhưng đây chắc chắn là một tin tốt cho chúng tôi.